Hành trình của chúng em, hành trình của một sinh viên kiến trúc cảnh quan. 2020, năm nhất, bước vào với sự bỡ ngỡ và háo hức, khám phá thế giới từ những điều nhỏ bé như là chiếc lá đến những công trình vĩ đại, dần nhận ra sự kết nối giữa con người và không gian. Sang đến năm thứ hai và năm thứ ba, kiến thức chuyên ngành về sinh thái, hệ thống cây xanh và quy hoạch đô thị mở ra, cho chúng em một cái nhìn rõ ràng về vai trò của mình trong việc định hình không gian sống. Không chỉ học cách về thiết kế mà còn học cách giải quyết vấn đề tương tác với môi trường tự nhiên và xã hội. Năm tư, với các kiến thức sâu và chuyên môn, nắm vững các khái niệm phức tạp về quy hoạch đô thị bền vững, kiến tạo nơi chốn không chỉ tạo ra cái đẹp mà còn cải thiện chất lượng sống cho cộng đồng. Và 5 năm đã đến. Là một hành trình kết cùng với tập thể lớp kiến trúc cảnh quan khóa 20, chúng tôi cùng nhau khám phá chợ nổi Cái Răng, một trong những biểu tượng văn hóa đặc sắc của người miền Tây Nam Bộ. Chợ nổi không chỉ là nơi giao thương mà còn là một không gian sống động, nơi con người gặp gỡ, giao lưu và chia sẻ. Mỗi buổi sáng từ rất sớm, chợ nổi đã bắt đầu nhộn nhịp. Những chiếc thuyền đầy ắp trái cây tươi ngon, rau củ màu sắc rực rỡ từ khắp nơi đổ về đây. Không khí sôi động, tràn ngập tiếng rao hàng, tiếng cười đùa của người dân, tạo nên một bức tranh sinh động và vui tươi. Chợ nổi Cái Răng không chỉ là nơi mua bán hàng hóa mà còn là chứa đựng những câu chuyện văn hóa sâu sắc. Mỗi người bán hàng đều có câu chuyện riêng về quê hương, về cuộc sống và những kỷ niệm gắn liền với chợ. Những buổi trò chuyện giữa tiểu thương không chỉ giúp họ kết nối mà còn gìn giữ bản sắc văn hóa của từng vùng đất này. Giờ con nói con đi dọc chợ nổi thì xuống đậu chụp hình nè, rồi ăn sáng nè, bún lắc là giữa sông, lắc ở giữa sông, nấp neo giữa sông vậy bán đó nha. Rồi á là đi vô coi làm hủ tiếu, rồi đi vườn là 3 điểm 4 điểm đó. Con lên con thích mua thôi, như theo thị ta làm hủ tiếu làm cái được. Khi phỏng vấn các cô chú thương hồ, chúng ta có thể cảm nhận được niềm vui trong công việc của họ. Cô Loan, một thương hồ quen thuộc, chia sẻ rằng những buổi sáng nhộn nhịp luôn mang lại cho cô những cảm giác phấn chấn. Tuy nhiên, không chỉ có niềm vui mà còn không ít khó khăn. Sự cạnh tranh từ các chợ khác và những thay đổi trong thói quen tiêu dùng của khách hàng cũng tạo ra áp lực. Nào bên đó hả? Bên đó của thương nhân đó. Thương nhân bên đó đi rẻ xịn luôn nha. Nó đi rẻ luôn á. Rồi nó đưa con tới đó rồi nó quay về á, dốc cho tiền làm của nấy đó, không có đưa đủ điểm á. Rồi bên đó đó. Còn bên đây ví dụ người ta biết số xe con lạ, ví dụ đó nó đi biết số xe lạ. Nhiều thương hộ cảm thấy lo lắng về tương lai của chợ nổi khi các mô hình buôn bán hiện đại ngày càng phổ biến. Họp chợ thì có họp mà chợ này giờ cũng vắng thôi, giờ tất cả hình như là vô siêu thị ở trên mạng ta mua hết trơn rồi, gỡ lại không rồi giờ với chợ mình bán cũng không được. Tuy nhiên, điều làm cho chợ nổi Cái Răng vẫn giữ được sức sống chính là tình cảm gắn bó của cộng đồng. Các cô chú thương hồ luôn hỗ trợ lẫn nhau, chia sẻ kinh nghiệm và cùng nhau vượt khó khăn. Họ không chỉ là những người bán hàng mà còn là những người gìn giữ văn hóa và truyền thống của miền Tây. Giữ nhịp sống nhộn nhịp, chùa Bà Thiên Hậu nổi bật như một điểm dừng chân linh thiêng, gắn bó chặt chẽ với đời sống tâm linh của cộng đồng. Tại đây, chúng ta sẽ gặp cô Phượng, người giữ miếu với trái tim ấm áp, luôn tận tâm gìn giữ không gian tâm linh này. Cùng lắng nghe cô Phượng chia sẻ về cuộc sống hàng ngày, những niềm vui cũng như thách thức mà cô và cộng đồng thương hồ phải đối mặt trong bối cảnh hiện tại. Cái thời xưa hơn, xưa nó đẹp lắm, nó có phát lên đó, nó có quay lên đẹp lắm. Bây giờ nữa chúng còn nó không đẹp, Điều hết hiu, nó đẹp, vắng quá. điều hiu. Chứ quay lên mấy bà già mẹ lão lại đây nó ủa sao mà quay lên đẹp quá trời mà thì xuống không thấy gì hết. Là nguyên do là hồi xưa Vì nó có cái chất ghê. Hồi xưa buôn bán nhiều hơn là khách du lịch, còn bây giờ khách du lịch nhiều hơn. du lịch không chứ không thấy người bán. Cô cũng bày tỏ nỗi lo lắng về những thay đổi gần đây, đặc biệt là sự xuất hiện của công trình kè cứng. Cô cho rằng Thì phát triển ở đây cho nó đẹp, cho nó đẹp đẻ đi, chứ bây giờ ở đây vắng lắm. Hồi mà đủ tới giờ ở đây vắng tanh luôn. Sáng thì bán được bụng mớ rồi tới chiều rồi vắng luôn. Hồi đó thì ở đây đông lắm, đó nhờ cái mấy bờ kè đó là người ta ăn uống dữ lắm. Giờ bờ kè đi rồi thì ảnh hưởng dân ở đây. việc này đã ảnh hưởng đến không khí của chợ. Bản sắc văn hóa nơi đây dường như đang phai nhạt khi nhiều người không còn họp chợ như trước nữa. Cô nhớ những buổi sáng đông đúc, nhộn nhịp, giờ đây ít người hơn và không khí vui tươi dường như không còn. Khi được hỏi về mặt tích cực mà khu kè cứng mang lại, cô cho biết Sạch sẽ. Tại vì người ta nói là dưới sông nó kè nó ở đó rồi nó tiêu tiểu rồi dưới sông mà. Sau này cái đường nước của mình nó không có xài được.
nên nó đuổi bớt lần cho nó sạch sẽ một chút. Lên bờ thì nó đâu còn nước sông thả nhiều nữa. Giống như đánh đuổi ha. Đánh đổi. Môi trường thì khỏi sinh hoạt. Đúng rồi. Người thì khỏi cây, cây thì khỏi người. Kể từ khi nó được xây dựng và các hộ dân sinh sống dọc theo chợ nổi bị di dời đi, môi trường nước nơi đây đã bớt ô nhiễm, khu vực ven sông cũng trở nên an toàn hơn. Tuy nhiên, tôi vẫn khẳng định những giá trị văn hóa và nét đẹp của chợ nổi là điều không thể thay thế. Những câu chuyện từ cuộc sống của các thương hồ không chỉ phản ánh những thử thách họ đã gặp phải, mà còn là minh chứng cho sức mạnh và lòng kiên trì của con người. Chợ nổi Cái Răng vẫn tiếp tục là một phần quan trọng trong đời sống văn hóa miền Tây, nơi tình người, sự sẻ chia và bản sắc văn hóa vẫn được gìn giữ và phát huy. Chúng tôi rời chợ với cái cảm giác trăn trở về những thay đổi nơi đây, nhưng cũng hy vọng rằng những ý kiến từ người dân sẽ được ghi nhận, và chúng tôi, những kiến trúc sư cảnh quan, sẽ góp phần tạo nên một tương lai bền vững cho chợ nổi Cái Răng.